Quý vị đang xem chương trình của Tin Vui Media, tiếng nói của những nhà truyền thông Công giáo. Xin thân ái kính chào quý khán thính giả của Tin Vui Media. Kính thưa quý vị, lễ Chúa Hiển Linh kết thúc mùa Giáng sinh. Và theo phụng vụ thì mùa Giáng sinh không kéo dài như mùa Phục sinh. Tuy vậy thưa quý vị, niềm vui của ngày ngôi hai nhập thể làm người thì kéo dài bất tận. Quả thật, mùa Giáng sinh hàng năm vẫn luôn được mọi người chào đón và chúc mừng kéo dài rất lâu trong tâm hồn mỗi người. Háo hức chờ đón và dựng lên những hang đá đơn sơ như được nhìn thấy Thiên Chúa ngự đến trong mỗi gia đình. Trong niềm vui ngày Chúa đến, chúng ta gặp gỡ nhau nơi các giáo xứ, các cộng đoàn, chia nhau niềm vui, niềm hạnh phúc, niềm hy vọng, trao nhau những nụ cười thật tươi, hy vọng cho những điều tốt đẹp nhất sẽ đến với nhau trong cuộc sống. Và chúng ta cũng đã không quên chia sẻ những niềm hạnh phúc này cho những người kém may mắn hơn ở chung quanh chúng ta. Chắc chắn rằng với tình yêu của Thiên Chúa ngự đến và luôn đồng hành cùng với chúng ta, thì sự chia sẻ và niềm vui này sẽ kéo dài mãi không thôi trong suốt những năm tháng kế tiếp. Vậy trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị một liên khúc ngân vang đón Chúa Giáng sinh gồm 2 bài hát Kìa Trông Huy Hoàng hay còn gọi là Cùng Đi Bê-lem của linh mục nhạc sĩ Hoài Đức và Vĩnh Phước. Bài thứ 2 trong liên khúc là một sáng tác của nhạc sĩ Chính Trung và Xuân Thu. Bài hát Tiếng chuông sinh nhật hay còn gọi là Đêm nay tầng xanh. Đêm nay tầng xanh vương hương dịu dàng, ngàn tinh tú lấp lánh hào quang. Đêm nay trần gian chuông reo tưng bừng, nhạc vươn lên gió hơi vang lừng. Kinh keng con keng, kinh keng con keng, kinh xưa muôn ngàn hào quang. Vui muôn ngàn hương ngát nơi đi chúc mừng, hân hoan viên màn hòa vang. Tiếng bao lời bày trí chúc lành, sáng danh Thiên Chúa trên trời, bình an rơi về cho người lòng này, cho người lòng này. Kìa trông huy hoàng vì sao chiếu soi gần xa các miền. Nâng hân một đồng dậy nhau, chớ lo chi hãy vòng thiên. Ngày nghe ta báo tin muôn ngàn, vừa đây trong chốn hang lửa đã sinh ra trên yêu con trời, mau đến ta lên kinh đàng. Bethlehem kia sương tuyết ta ngại chi, mau lên nào mau bước ta cùng đi xem gió vui nhân trần, người sinh trong cánh cửa hàng. Này anh em hãy nghe thiên thần đi viếng Chúa ta xuống trời. Đêm nay tầng xanh vương hương dịu dàng, ngàn tinh tú lấp lánh hào quang. Đêm nay trần gian chuông reo tưng bừng,
hài nhi xinh xắn. Như xưa làn ánh sáng, Một hài nhi yêu đương. xưa sông nhạc du dương, ta nhìn ngắm đêm đêm, ta quên cả lối về. Bên đây tầng xanh vương hướng dịu dàng, ngàn tinh tú lấp lánh hào quang. Đêm nay trần gian chuông reo tưng bừng, nhang vươn lên gió mây vang lừng. Kính keng con keng, kính keng con keng, kính reo muôn vàn hoan hoan. Reo muôn vàn hương ngát hương đi chung mừng, hân hoan thiên hoàng hòa ca. Tiếng bao lời bay trí chung lành, sáng sáng Thiên Chúa trên trời, bình an dưới bên cho người lòng lành, cho người lòng Thưa quý vị, liên khúc Ngân Vang đón Chúa Giáng sinh đã kết thúc chương trình của chúng ta hôm nay. Xin kính chúc quý vị một tuần lễ thật vui tươi và hạnh phúc. Quý vị đang xem chương trình của Tin Vui Media, tiếng nói của những nhà truyền thông Công giáo.